gia công. Thế nên mọi người vẫn bắt để cho cái đồ cũng để nghiêng đuôi ra cái chân vào. Đây mọi người có thể cách cân bông hoa một chút thì sẽ đi phát triển lại. Như để đi ngược tay này. Đi ngược tay thêm một cái nữa. Ở đây mình sẽ xếp hoa theo hình trái tim thì mọi người sẽ vẽ hình trái tim trước nhé. Mình sẽ xếp ở chính giữa bông hoa luôn. Mình vẽ các đường nét trước khi mình xếp để trái tim mình nó cân hơn. Đó, mọi người vẽ cái nét rồi mình sẽ chỉnh. Ok. Mình sẽ vẽ to một chút. Các hoa mọi người lưu ý mình sẽ bỏ một đế hoa đi. Bông to mình sẽ để mọi người gắp hoa này gắp rất khoát, mình đặt xuống gắp kéo vào hết lại. Gắp hoa thì mình luôn gắp ở trên đầu kéo, mọi người không nên gắp sâu vào kéo quá. Lúc xếp hoa rất là khó, phải kéo ra. Cái cách thì mình không nên nót này. Tại vì mọi người thể thêm đá để lúc này. Ở đây đá thì mình thích nó trần hơn một chút cho mọi người màu trần.